Ở video này, mình sẽ chia sẻ cho bạn bí pháp giải thoát của đạo Cao Đài, đó là bí pháp dâng tam bửu. 1. Cách cầu nguyện khi dâng tam bửu. Về cách thức cầu nguyện khi dâng tam bửu, Đức Phạm Hộ Pháp thuyết đạo dạy như sau. Hễ đưa bông lên là dâng cái hình thể của chúng ta cúi đầu cầu nguyện Đức Chí Tôn. Con xin dâng mảnh hình hài của con cho Đức Chí Tôn, dùng phương nào thì dùng. Khi dâng rượu thì cầu nguyện, con xin dâng cả trí thức tinh thần của con cho Đức Chí Tôn, dùng phương nào thì dùng. Trí thức tinh thần của con người là thuộc chân thần. Khi dâng trà cầu nguyện, con xin dâng cả linh hồn của con cho Đức Chí Tôn, dùng phương nào thì dùng. Câu chót, chúng ta nên nguyện gồm chung lại như vậy. Cả linh hồn, cả trí não, cả hình hài con, do Thầy đào tạo. Đó là của Thầy thì do nơi quyền hành độc đoán của Thầy định. Khi dâng tam bửu lên Đức Chí Tôn, hễ dâng bửu nào thì cầu nguyện theo bửu nấy. Dâng xong một bửu thì lạy một lạy 4 gật, mỗi gật niệm câu chú của Thầy. Nam Mô Cao Đài Tiên Ông Đại Bồ Tát Ma Ha Tát. Dâng tam bửu cúng Đức Phật Mẫu tại điện thờ Phật Mẫu thì cầu nguyện với Đức Phật Mẫu, dâng bửu nào thì cầu nguyện theo bửu nấy. Lời cầu nguyện giống y như lời cầu nguyện đối với Đức Chí Tôn, nhưng thay chữ Chí Tôn bằng chữ Phật Mẫu. Xong mỗi bửu thì lạy Phật Mẫu 3 lạy, mỗi lạy 3 gật. Mỗi gật niệm, Nam Mô Diêu Trì Kim Mẫu Vô Cực Thiên Tôn. 2. Bí pháp dâng tam bửu. Có nhiều bạn hỏi, tại sao Đức Chí Tôn buộc tín đồ dâng tam bửu? Và tại sao trong mỗi thời cúng, Đức Chí Tôn buộc các tín đồ nam nữ đều phải dâng tam bửu lên Đức Chí Tôn và Đức Phật Mẫu? Điều này có phải vì lợi ích cho Đức Chí Tôn hay cho Đức Phật Mẫu không? Trả lời, không, mà trái lại là hoàn toàn vì lợi ích cho tín đồ. Bởi vì đây là bí pháp giải thoát cho mỗi tín đồ. Bí pháp thì phải bí mật, nhưng thời đại đạo tam kỳ phổ độ này, Đức Chí Tôn ban cho ân huệ là đại ân xá, nên Đức Chí Tôn không giấu giếm bí pháp nữa. Đức Chí Tôn bày ra trước mắt nhân sanh, để nhân sanh thấy rõ mà thực hành. Đức Chí Tôn nhấn mạnh, gặp tam kỳ phổ độ này mà không tu thì không còn trông mong siêu rỗi được. Bí pháp đó là, Đức Chí Tôn biểu chúng ta dâng tam bửu của chúng ta, nghĩa là dâng thể xác, chân thần, linh hồn lên cho Đức Chí Tôn để Đức Chí Tôn lấy 3 thứ đó làm phương tiện phụng sự vạn linh. Vậy, tại sao gọi đó là bí pháp? Bởi vì chính nó là phương cách giải thoát chúng ta khỏi luân hồi để linh hồn sau khi thoát xác trở về hiệp nhất với Đức Chí Tôn, tức là đắc đạo vậy. Đức Phạm Hộ Pháp thuyết đạo giải thích như sau, ấy vậy, mỗi ngày, từ mơi tới trưa, đến chiều, từ chiều đến khuya, từ khuya đến sáng, mình vô đền thánh kêu Đức Chí Tôn, kêu Tam Giáo và các đấng thiên liêng mà phân chứng trước. Thân tôi không còn là của tôi nữa, tôi đã hiến cho Đức Chí Tôn, làm tôi tớ cho vạn linh, thay thế cho Đức Chí Tôn. Giờ phút đó, chúng ta không biết tội nào chúng ta đã làm. Dầu có tội mà chúng ta không làm điều gì thêm nữa thì quả kiếp ấy tiêu diệt. Cơ quan giải thoát chúng ta đoạt, không thể gì định tội được. Đức Chí Tôn biểu chúng ta không phải là chúng ta, mà chúng ta không phải là chúng ta thì quả kiếp ấy không phải là của chúng ta, tất nhiên ta đã đoạt cơ giải thoát. Như vậy, mỗi ngày chúng ta cúng Đức Chí Tôn, chúng ta đều cầu nguyện dâng tam bửu, nghĩa là dâng thể xác, chân thần, linh hồn, tượng trưng bằng bông, rượu, trà, là dâng toàn thể con người chúng ta cho Đức Chí Tôn, dùng phương nào thì dùng. Tức là chúng ta hoàn toàn tùy thuộc vào Chí Tôn sai khiến định liệu trong công cuộc phụng sự vạn linh. Chúng ta không còn điều gì để lo lắng ngoài sự lo lắng làm thế nào thực hiện cho hoàn tất mệnh lệnh của Đức Chí Tôn giao phó. Bí pháp giải thoát ấy, Đức Chí Tôn để hiển hiện ngay trước mắt nhân sanh mà ít ai để ý suy nghĩ. Nhưng việc thực hiện bí pháp này được trọn vẹn thì cũng khó khăn vô cùng. Nhưng càng khó khăn thì càng có giá trị xứng đáng. Đâu có dễ gì, nhưng không phải là quá khó khăn để chúng ta không thể thực hiện được. Nếu chúng ta có một đức tin mạnh mẽ nơi Đức Chí Tôn và có một tấm lòng hy sinh, quên mình thì mọi việc đều trở nên dễ dàng. Cái tấm thân của ta đây, cả chân thần và linh hồn nữa, chúng ta đã giao hết cho Chí Tôn. Giao thật sự với đầy đủ ý nghĩa của nó, thì ta không còn gì là của ta nữa. Đừng nói chi là của cha mẹ ta hay vợ con ta. Như vậy, cái ta, tức là cái ngã, không còn nữa, thì đâu còn gì để chấp ngã. Đây là một phương pháp phá chấp triệt để, hiệu quả hơn tất cả phương pháp khác. Sự dâng hiến này là để phụng sự vạn linh. Nếu chúng ta thi hành một cách chí thành thì đủ đem chúng ta trở về cùng Đức Chí Tôn, mà không cần làm thêm một điều gì khác nữa. Trong Thánh môn hiệp tuyển 1 và 2 hợp nhất, B108, Đức Chí Tôn có dạy rằng, trong các con có nhiều đứa lầm tưởng. Hễ vào đạo thì phải phế hết nhân sự,
nên chúng nó ngày đêm mơ tưởng có một điều rất thấp thỏi là vào một chỗ u nhàn mà ẩn thân luyện đạo. Thầy nói cho các con biết, nếu công quả chưa đủ, nhân sự chưa xong, thì không thể nào các con luyện thành đặng đâu mà mong. Vậy muốn đắc quả, thì chỉ có một điều phổ độ chúng sanh mà thôi. Như không làm đặng thế này thì tìm cách khác mà làm âm chức, thì cái công tu luyện chẳng bao nhiêu cũng có thể đạt địa vị tối cao. Trong đạo Cao Đài, Đức Chí Tôn cấm hẳn lối tu độc thiện kỳ thân, nghĩa là một lối tu ích kỷ, chỉ biết lo riêng mình. Thể pháp và bí pháp của đạo Cao Đài đều đặt việc phụng sự vạn linh là trên hết. Tóm lại, Đức Chí Tôn buộc chúng ta dâng tam bửu cho Ngài là vì Ngài muốn chúng ta thay thế Ngài mà lo hoằng khai đại đạo, phổ độ chúng sanh, tức là lo phụng sự vạn linh. Bởi vì đó là bí pháp đắc đạo để chúng ta trở về hội hiệp cùng Đức Chí Tôn và Phật Mẫu. Trích trong Giải Nghĩa Kinh Thiên Đạo và Thế Đạo.